Yesterday. Hôm qua. At home. Ở nhà. At the zoo. Ở sở thú. At school. Ở trường. On the beach. Trên bãi biển. In the school library. Trong thư viện trường học. Listen. Nghe, lắng nghe. Wash. Rửa, giặt. Water. Nước. Nếu bạn thấy video hay thì cho mình một nút đăng ký và like để mình có thêm động lực tiếp tục nhé.